Tu tiên giới có một định lý, đừng bao giờ chọc vào Hàn lão ma và tuyệt đối đừng đụng vào con khỉ của hắn. Yêu ma quỷ quái nghe danh Hàn Lập thì sợ một, nhưng thấy sinh vật kỳ dị, cứ hít một hơi là đi tong cả một đạo quân ma tu này, lại khiếp đảm 10 phần. Kẻ đó không phải phệ kim trùng tàn bạo, cũng chẳng phải báo lân thú dũng mãnh, nó ngủ nhiều hơn thức, nhưng mỗi lần mở mắt là càn khôn điên đảo, không ít lần gánh còng lưng Hàn Lập qua cửa tử. Và không để các bạn phải đoán mò nữa, trong video này hãy cùng kênh YouTube Review 5 phút tìm hiểu về đệ nhất sủng thú của Hàn Lập mang tên Đề Hồn Thú các bạn nhé. Trước hết, hãy cùng ngược dòng thời gian tìm hiểu về xuất thân của sinh vật này. Đây là một con thú cực kỳ đặc biệt, không thuộc nhân tộc hay yêu tộc mà nằm giữa linh thú và yêu hồn. Thực chất, nó mang một lai lịch vô cùng khủng bố ở tiên giới. Năm xưa, Thanh Dương môn dùng một bí pháp tà môn, tế luyện đặc biệt mà tạo thành. Tuy nhiên, quá trình tế luyện chỉ mới hoàn thành được một nửa, cho nên phải dùng Minh Hồn Châu để khống chế nó. Do việc khống chế có chút khó khăn, khiến cho người luyện hóa Minh Hồn Châu này khi nhập định thì đau đầu khó chịu. Hơn nữa, theo tế luyện xâm nhập, loại đau đầu này phát ra khó có thể áp chế, nhưng cái rào cản khiến bao kẻ e dè ấy, khi rơi vào tay Hàn Lập với sự phụ trợ của đại diện quyết thì căn bản chuyện này không phải vấn đề lớn. Trong nguyên tắc, Đề Hồn ban đầu trông giống như một con khỉ nhỏ, cao chưa đến 1 thước, toàn thân phủ lông xanh biếc tỏa hào quang. Điểm nhận diện thương hiệu của nó chính là chiếc mũi nhô cao, to bè, gần như chiếm hơn nửa khuôn mặt, trông hết sức yêu dị. Thế nhưng, đừng thấy xấu mà chê, nó chính là khắc tinh tuyệt đối của âm hồn. Bất kể là âm linh lệ hồn lợi hại đến đâu, chỉ cần bị cái mũi đó khẽ hút một cái là sẽ chui tọt vào bụng nó, không quá 3 khắc liền bị luyện hóa sạch sẽ. Và cơ duyên để Đề Hồn gặp gỡ Hàn Lập cũng vô cùng tình cờ, lần đầu nó xuất hiện là được Nguyên Giao sử dụng để dọn dẹp quỷ vụ trong bí cảnh Hư Thiên Điện. Chứng kiến cảnh trước mũi Đề Hồn phóng ra hoàng sắc thần quang, dễ dàng thôn phệ âm hồn dã quỷ, Hàn lão ma nhà ta lập tức sáng mắt lên và sinh lòng hứng thú. Về sau, khi cứu Nguyên Giao khỏi Hắc Thiết sa mạc, Hàn Lập đã được nàng tặng lại Đề Hồn cùng Minh Hồn Châu. Từ khoảnh khắc đó, tiểu hầu tử đã chính thức gia nhập tập đoàn chạy bo của tổng tài Hàn Lập. Kể từ ngày theo chân Hàn Thiên Tôn xuyên suốt từ nhân giới lên đến linh giới, Đề Hồn thú đã bao phen khiến kẻ thù cạn lời bởi thần thông thôn phệ bá đạo của mình. Đặc tính của nó rất đơn giản, cứ hít hà no say xong, nó sẽ lăn ra ngủ và đóng kén tiến hóa. Lần tiến hóa đầu tiên diễn ra tại Âm Minh Chi Địa, trong lúc Hàn Lập đưa Mai Ngưng đi lên Bạo Phong Sơn tìm đường thoát thân, Đề Hồn đã coi đám âm lôi thú dọc đường như đồ ăn vặt, giúp Hàn Lập thu về lượng lớn hồn thạch vô giá. Đây là nguyên liệu quan trọng để vận hành khôi lỗi thượng cổ mà Hàn Lập đổi được tại giao dịch cấp Nguyên Anh sau này. Ăn no rừng mỡ, Đề Hồn biến thân thành một con khỉ trắng bạc, sức mạnh tăng vọt. Sau khi thoát ra ngoài, nó đóng cánh ngủ một giấc dài. Khi thức tỉnh, lông nó chuyển đen nhánh, mũi có thêm lỗ thứ 3 và đặc biệt là sau lưng xăm trổ thêm một đồ án ác quỷ cực kỳ hung tợn. Nhưng để nói về độ bá đạo, phải nhắc đến trận đại chiến với người Mộ Lan. Phe địch vừa thả ra vài ngàn con đồng giáp thi uy trấn giang hồ, thì Đề Hồn xuất hiện, coi đó như một bữa buffet mà một hơi hút cạn thi khí, lật ngược thế cờ trong nháy mắt. Thậm chí, nó còn tiện miệng nuốt luôn nguyên âm ma đầu trong Âm La Phiên, gián tiếp tiễn tứ trưởng lão Âm La Tông trầu trời. Lần tiến hóa thứ 2 của Đề Hồn chính là lần Hàn Lập combat với Hồ lão ma để cứu Tử Linh. Khi ấy, lão quái tu vi hóa thần này tự tin tung đòn sát thủ từ Thúy Phong Sơn, Đề Hồn lưỡng thự bước ra, thành thơ uống sinh tố mấy trăm yêu hồn đó, làm đòn tấn công của lão quái hóa thần tắt điện hoàn toàn. Hút xong, nó lại thản nhiên chui vào túi đi ngủ, tỉnh dậy thì ngoại hình càng thêm hung hãn. Càng về sau, đẳng cấp thực đơn của Đề Hồn cũng được nâng tầm. Gần 200 năm sau khi Hàn Lập phi thăng linh giới, lúc này hắn đã lấy lại pháp lực hóa thần sơ kỳ, vì bảo vệ linh địa để mở động phủ mà xảy ra tranh đấu với một gã hóa thần hậu kỳ. Khi đối thủ dùng pháp bảo Thiên Hồn Linh nhốt Hàn Lập vào một không gian âm hồn, Đề Hồn thú liền nhảy ra sơi tái luôn một con quỷ vương tu vi hóa thần, sau đó tiếp tục ngủ say. Lần tiến hóa thứ 4 này giúp nó biến thành một cự viên đỏ hồng, mọc 3 sừng, thêm một con mắt phóng huyết sắc điện hồ, xuyên thủng mọi ma khí, dễ dàng thôn phệ cả quỷ vương cấp luyện hư. Tuy nhiên, cuộc vui nào rồi cũng có biến, bước ngoặt lớn nhất đến khi Hàn Lập chạm trán phân hồn Thiên Ngoại Ma Quân tại Ma Kim Sơn Mạch, thấy chủ nhân gặp nạn, Đề Hồn xông ra cứu chủ, nuốt luôn phân hồn của Thiên Ngoại Ma Quân. Lúc bấy giờ, sức mạnh của Đề Hồn đã ngang ngửa với các tồn tại đại thừa, nó mơ hồ cảm nhận được tiếng gọi từ chân tiên giới nên đã chui vào trong linh thú hoàn toàn ngủ say, tránh bị giới diện bài xích. Từ lời của phân hồn Thiên Ngoại Ma Quân, Hàn Lập mới biết Đề Hồn có lai lịch cực lớn ở tiên giới với cái tên hình thú. Không lâu sau, trong lần Hàn Lập trở lại Địa Uyên để mang đồ cho Thanh Biên Tử, hắn đụng độ Tinh Ngư Điếm chủ cùng lôi thú, cả hai hóa thành chân linh đại chiến, Tinh Ngư Điếm chủ hợp nhất với con lôi thú, tu vi tăng lên đại thừa kỳ. Lúc nguy cấp đường cùng, Đề Hồn phá vỡ linh thú hoàn, thoát ra để cứu Hàn Lập, nó trực tiếp tiêu diệt hóa linh của Ngư Điếm chủ đang hợp nhất với lôi thú. Hàn Lập lúc này mới nhận ra, Đề Hồn không chỉ thôn phệ âm hồn quỷ khí, mà tinh hồn yêu thú hay chân linh cũng bị nó khắc chế. Sau khi Đề Hồn nuốt tinh hạch của lôi thú, linh trí nó đã khai mở hoàn toàn, sức mạnh quá lớn khiến nó bị giới diện bài xích, trực tiếp phi thăng tiên giới, khiến Hàn Lập đau khổ mất mát không thôi. Thế nhưng, chia ly là để ngày sau gặp lại rực rỡ hơn, săn đến bản đồ tiên giới, khi Hàn Lập lạc vào Cửu U vực, hắn đã tái ngộ sủng thú năm xưa sau hàng ngàn năm xa cách. Điều làm Hàn Lập thất kinh chính là con khỉ lông lá ngày nào giờ đây đã có màn dậy thì thành công, chấn động lịch sử, hóa hình thành một đại mỹ nữ tuyệt sắc mang tên U Lạc.
Năm xưa, lúc phi thăng tiên giới, thực chất đề hồn bị một tu sĩ đại la của thiên đỉnh triệu hồi, nhưng là lợi dụng đề hồn giúp hắn tu luyện một môn thần thông trong hơn 5.000 năm. Tới lúc hắn chảm tam thi, xui xẻo là một phân hồn tam thi đã trốn mất, lại còn bắt cóc đề hồn mang theo tới hôi giới. Đề hồn thấy thi hồn này có ý đồ xấu, nên lúc tới hôi giới đã trốn tới tận Cửu U vực, may mắn được Cửu U vực chủ Âm Thừa Toàn nhận làm đệ tử. Sau này, Hàn Lập tới Cửu U vực vì muốn vào tẩy sát trì hóa giải sát suy. Tuy nhiên, hắn bị thuộc hạ của Cửu U vực chủ bắt giam, đề hồn một lần nữa ra tay cứu Hàn Lập. Sau lần này, nàng cũng bị thương nặng, thần hồn suy yếu nghiêm trọng. Trước tình hình ấy, Hàn Lập mạo hiểm theo Thạch Xuyên Không về ma vực. Hắn được đại hoàng tử của ma vực tặng cho Tử Dương Noãn Ngọc, nhờ đó mà kéo dài được tính mạng cho đề hồn thêm 100 năm. Về sau, nhờ đại tế ti trong ma vực cứu chữa, đề hồn đã qua cơn nguy kịch, Hàn Lập đưa nàng vào động thiên không gian hoa chi để tĩnh dưỡng. Sau này, hắn tiến ra đại la cảnh thì đề hồn cũng kịp tỉnh lại, cùng Hàn Lập đi Cửu Nguyên Quan cứu Kim Đồng. Cuối cùng, khi tiến vào U Minh giới, đề hồn thấu tỏ thân thế hình thú với huyết mạch phệ hồn siêu phàm, nàng quyết định ở lại đây tu luyện và vươn tới tận đại la hậu kỳ đỉnh phong. Đó cũng là một cái kết đẹp đúng không các bạn? Nhiều fan phàm nhân tu tiên vẫn tầng bốc vệ kim trùng là đệ nhất linh sủng, nhưng xét về độ cứu giá trong những pha lật kèo sinh tử, đề hồn mới thực sự là chân ái. Thử hỏi, nếu không có cái mũi hít hà gánh cổng lưng của đề hồn, liệu Hàn Thiên Tôn có toàn thây thoát khỏi âm minh chi địa hay không, hay là đã bị vùi xác dưới tay Âm La Tông từ đời nào rồi? Còn ý kiến của các bạn thì sao? Comment dưới phần bình luận cho mình biết với nhé. Bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại.